niệm để tưởng nhớ đến tiền nhân đã dựng nước và giữ nước, đến những vong linh chiến sĩ và quân nhân cán chính quân lực Việt Nam Cộng Hòa cùng với các đồng minh và trên 523 người lính Úc đã anh dũng hy sinh trong cuộc chiến chống Cộng sản để bảo vệ tự do cho miền Nam Việt Nam. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến hơn nửa triệu đồng bào đã bỏ mình trên đường vượt biển, vượt biên, đi tìm tự do, chạy thoát chế độ Cộng sản. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến những người đã thiệt mạng trong thiên tai, chiến tranh và đại dịch. I invite everyone to observe a minute of silence to commemorate those who gave their lives to protect freedom and democracy for Vietnam. A minute of silence to commemorate 523 Australian soldiers and allies who courageously gave their lives in fighting against communism. A minute of silence to commemorate over 500,000 Vietnamese refugees who were killed in the jungles or at the open seas during their horrific journeys escaping from the notorious communist regime. A minute of silence to pray for the victims of war, of natural disasters and diseases. We pray for those who have died, injured or missing, those grieving the loss of their loved one, their home and their livelihoods. A minute of silence commence. Phút mặc niệm bắt đầu. The incense ceremony is a sign of respect to our ancestors. To invite our ancestors to join us, to bless us in the new year. This is an occasion to connect the living with the dead. We bring family members from extended generation together. We offer our ancestors prayers for prosperity and peace. Nghi thức dân hương không thể thiếu trong ngày lễ Tết âm lịch để tưởng nhớ ông bà tổ tiên dân tộc. Mời ông bà về dịp Tết cùng với con cháu, cầu xin ông bà tổ tiên phù trì cho gia đình trong năm mới và không quên cầu xin
Phó Chủ tịch Hội đồng Người Úc gốc Việt tị nạn cùng các thành viên, Luật sư Quách Hoàng, Chancellor, nghị viên Hội đồng thành phố Fairfield, cựu Chủ tịch Cộng đồng Người Việt tự do Liên bang Úc Châu, ông bà Liên Nguyễn, Ban chấp hành Hội Thiết Giáp, ông Huỳnh Song, Hội trưởng Hội Cảnh sát Quốc gia Việt Nam Cộng hòa New South Wales và Ban chấp hành Hội và Hậu duệ Hội Cảnh sát, ông Lê Văn Thái, Ban chấp hành Hội đồng Người Úc gốc Việt tị nạn, ông Nguyễn Đình Hùng, ông Đỗ Thành Công, thành viên Hội đồng tư vấn giám sát Cộng đồng Người Việt tự do New South Wales, và khối truyền thông Việt ngữ có ông Hoàng Nam, giám đốc đài phát thanh True VMA, ông Nguyễn Toàn Năng, Hội nhà báo tự do New South Wales, ông Vi Mạnh, ông Nguyễn Tất Phương và Nguyễn Thị Mẫn, nhà báo tự do, quý vị lãnh đạo tinh thần các tôn giáo cũng hiện diện hôm nay, và toàn thể đồng hương xa gần đã tụ tập về đây ăn Tết. Xin mời, xin cảm ơn quý vị. Thank you. The Lord of Wollongong China Brown, Alison Bond, member of the Vietnam Veterans, Chris Ricey, Paul Huy, Kai Hoa, distinguished guests, ladies and gentlemen. First of all, I would like to acknowledge the traditional order of the land on which we gather here and pay my respect to their past and present elders. Welcome to our Vietnamese New Year Festival of Birth. It's wonderful to see so many people here tonight, traveling from far and near to be here. This year marks the 50th anniversary of the Vietnamese settlement in Australia. We, former Vietnamese refugees, are forever grateful for the opportunity this country has given us. Every day is a blessing, and we don't take the journey we went through to be here in Wollongong for granted. We have been and will continue making positive contribution to Australia and to the beautiful city of Wollongong that we now call home. And we will promote cultural diversity and living in harmony. For tonight's event, we would like to thank everyone who has given their time freely to contribute to our Lunar New Year celebration. And we thank our guests and members from near and far for making themselves available to be here with us tonight. We hope that you can stay with us and enjoy the music as long as you can, because we put in a lot of effort to be in the show tonight for you. And on behalf of our community, we wish you a very happy, safe and joyous New Year. Thank you. Kính thưa quý quan khách cùng toàn thể quý đồng hương, trước thềm năm mới, thay mặt cho Ban chấp hành Cộng đồng Người Việt tự do tại Wollongong, chúng tôi xin gửi lời chào mừng đến tất cả quý đồng hương, người Việt xa gần đến tham dự Tết ngày hôm nay. Đặc biệt, quý thân hữu đến từ Sydney, rất nhiều thân hữu trên 20 người đi đến 2 suburb. Đó chúng tôi đặc biệt ghi nhận bác Liên Nguyễn trên 90 tuổi, Ban chấp hành Hội Thiết Giáp, ông Huỳnh Song, Hội Cảnh sát Quốc gia và Ban chấp hành Hội Hậu duệ, ông Nguyễn Đình Hùng, ông Đỗ Thành Phong, thành viên Hội đồng tư vấn và giám sát, và rất đông ban truyền thông Việt ngữ cũng như anh Cô Huy và cô Cái Hoàng, đại diện cho Hội đồng Người Việt gốc Úc tị nạn. Cho dù chúng ta sống xa quê hương bao nhiêu năm nữa, chúng ta cũng cố gắng bảo tồn văn hóa, nuôi dạy và khuyến khích con em của chúng ta. Đừng bao giờ quên tiếng Việt, đừng quên cội nguồn, vì tiếng Việt còn thì nước Việt Nam chúng ta sẽ có cơ hội tồn tại. Chim có tổ, nước có nguồn. Năm nay đánh giá 50 năm định cư biến cố, 30 tháng 4 mất nước. Mặc dù chúng ta sống trong đất nước tự do Úc đại lợi, chúng ta không quên tiếp tục đấu tranh cho Việt Nam quê hương chúng ta mau thoát khỏi chế độ cộng sản, được thực sự tự do và dân chủ. Cũng nhân dịp đầu năm mới, Ban chấp hành chúng tôi xin được chân thành tri ân đến tất cả các thành viên trong Ban chấp hành, các thành viên trong cộng đồng, các hội viên trong hội cao niên và trung niên đã giúp cho chúng tôi hoàn thành những công tác rất tốt đẹp trong thời gian qua. Chúng ta đã quay quỹ trong rất nhiều công tác trên toàn thế giới và cho những người tị nạn tại nước Úc cũng như tại Wollongong. Cuối cùng, để có được một không khí trang hoàng tưng bừng như vậy là nhờ công lao của tất cả mọi người của chúng ta đã bỏ rất nhiều thời gian để cống hiến của chúng ta một chương trình văn nghệ rất là đặc sắc tối hôm nay. Xin quý vị ở lại đến giờ phút cuối để thưởng thức những màn văn nghệ này
Vì thời gian ngắn hạn, chúng tôi không thể ghi danh hết tất cả quý vị. Xin tha lỗi cho chúng tôi. Xin kính chúc quý khanh khách cùng quý đồng hương một năm mới an vui, thịnh vượng, hạnh phúc và thành đạt. Xin chân thành cảm ơn quý vị và quý vị có được một đêm vui. Xin chân thành. Thank you, MC. Teresa and Phong, who have received the Order of Australia. So on behalf of the Wollongong community, I want you to join with me in congratulating them. Their journey represents so much of what many of you have gone through to come and call, as Kimbo says, call Wollongong home. And that means so much to me as your Lord Mayor, that you can come here, find a home, and that we get to celebrate with all of you the traditions of Vietnam, and that the Vietnamese community has been here for 50 years. It's just a wonderful event for us. Part of living in Wollongong is that we get to celebrate many different cultures. We've had festivities for the Lunar New Year at the Nantian Temple. Alison and I joined the Indonesian community. We've joined some of the Chinese community the other day, and now here with you. We've had lion dances up in the mall, and it shows that we all embrace this multicultural community that we live in. So I want to wish you all a very happy Lunar New Year, a wonderful year of the snake, and I do like this snake. It's much more friendly than some I've seen, but I wish you all peace, joy and prosperity. Thank you. Thank you. Thank you for coming home. Come up stage please for a few words. Xin mời cô Alison là nghị viên lên nói đôi lời với chúng ta. Thank you so much, Kimbo. I too would like to acknowledge the traditional owners of the land on which we gather tonight and pay our respects to elders past, present and emerging. And I would also like to say, Chúc Mừng Năm Mới, Happy New Year! I'm going to try one more, I'll see how I go. Xin chào quý vị, is that right? Yeah? Excellent. I would also like to thank Teresa and Kimbo and Phong for having us here this evening. And I would also like to congratulate Teresa and Phong on their Order of Australia medal. We have some celebrities in our midst now. The other person I would like to give a special shout out to is Chris. Where are you, Chris? Come out the front. Come out the front and wave. Chris worked tirelessly on the application for Teresa and for Phong, and I know that when Teresa accepted that award and Phong, they mentioned just how much of that award, those awards belonged to you all. So all of the work that you have done over many years, they actually, and that just shows what type of people Teresa and Phong are, that they acknowledge the whole community for those awards. Now I've also got a bit of a list of some people who aren't able to be here this evening. My good friend Stephen Jones, as you know, is retiring. I'm going to be very sad to see him go, but he has sent Carol Berry here to represent him. Carol's been a very good friend of mine in the Labor Party for over 20 years. She does great work in our disability community as well, and I welcome her here this evening. The other person who is very disappointed not to attend tonight is Paul Scully. He is up playing in the Legends of Cricket match up in Lismore, and they're raising funds for the Lismore flood disaster and the recovery fund there, which I know that your community has also raised funds for in the past. The other person who's sad not to be here as well, I just saw him at the City Diggers Club, is John Sperry, and all of the executive at the Wollongong RSL. They had their last drinks at the City Diggers this evening and are very, very sad that they can't be here. So I just wanted to wish you an absolutely fabulous year of the snake. I've already got my snake at the front door of my house, and Henry was right. This one here is a little bit prettier than some of the ones we've seen, and my one at home is also very pretty too. So as Teresa has mentioned, these year's Tet celebrations are particularly important as they celebrate 50 years of Vietnamese settlement here in Australia. Teresa said that she was very grateful to be here, but we're grateful to have you here. The work and the love that you give our community, particularly our Vietnam veterans, like all the representatives over here, we really appreciate it, and I know our Vietnam veteran community does as well. I've also got a very special message to read out from the Prime Minister for Tet.
He says, Chúc mừng năm mới to the Vietnamese community here in Australia and in Wollongong and everyone celebrating Tet. This wonderful festival is one of our nation's great cultural celebrations. Filled with colour and energy, friendship and family, this festival is a wonderful reminder of our nation's rich diversity and the power of tradition to bring people together. Of course, we all look forward to the vibrant and beautiful celebrations, special moments with loved ones, line dances and the exchanging of gifts and blessings. Equally though, let us take time to celebrate the communities that make all of this possible through their hard work, creativity and dedication to each other. In 2025 we welcome the Year of the Snake, representing renewal and transformation. The snake is admired for its wisdom and adaptability, characteristics that are so relevant to Australians as we continue to build a better future in this extraordinary country. With these thoughts in mind, the Prime Minister pays tributes to Australians of Vietnamese heritage, the remarkable energy, ambition and drive brought by those who have come here is such an important part of our national story. We wish you a joyful Tet and good luck, happiness and prosperity for the Year of the Snake. Thank you. Thank you, Alison. Next, I'd like to invite Mr. Chris Lacey, CEO of NCCI. Xin mời ông Chris Lacey, là Chủ tịch Hội đồng Đa văn hóa của Illawarra, có đôi lời với chúng ta. Vietnamese community here in Wollongong. It really is a shining example of Australians working together with multicultural communities and refugees in particular, and all of our community is very proud of that partnership. 50 years of Vietnamese refugee migration to Australia coincides with the establishment of the very first multicultural council in Australia. And would you believe that multicultural council was based here in Wollongong? It's called the Illawarra Ethnic Council and is now called the Multicultural Communities Council of the Illawarra. And the work that we've done with the Vietnamese community over those 50 years tells us that there is no greater example than the principles that underpin the very reasons for establishing a multicultural council 50 years ago. The communities wanted to be a voice for migrants and refugees. They wanted to encourage participation in the wider civic and social affairs of our nation, and they wanted to give service back to those who needed a helping hand. And when I think about some of the partnership work that we've done with Teresa and Cộng and the rest of the community, whether it's helping drought-affected communities or flood-affected communities, and bringing together all of our local associations to raise funds for the Red Cross and others, there can be no finer example of a refugee community making their home in Australia and giving back to the country that has provided safe harbour. And as Alison and the Lord Mayor have said, we are better for that participation and service. So have a wonderful new year, everybody. I look forward to seeing your performances tonight and having something to eat. And thank you very sincerely for the invitation once again. Thank you. Thank you. Last but not least, I'd like to invite Mr. Paul Nguyen, Australian Vietnamese Refugees National Council. Xin mời ông Paul Nguyen, Chủ tịch Hội đồng Người Úc gốc Việt tị nạn. Thank you, Kay. First of all, I'd like to acknowledge President of the VCA Wollongong, Teresa Tran, Phong Lê, the Mayor of Wollongong, Councillor Tanya Brown, Chris Lacey, Alison Byrne, our Councillor Kate Pine, all the way from Fairfield City Council, present today. Ladies and gentlemen, first of all, I'd like to express my heartfelt gratitude for opportunity to deliver a speech at your Tet Festival. It's always truly an honor to be here and join your community celebrate one of the most significant events in our culture calendar. I also want to acknowledge all of our members, council members, community members, colleagues who traveling from Sydney to be part of this special occasion. Having attended this festival many times, I can say without a doubt, each visit to Wollongong fills me a deep sense of unity and
spirit. The warmth and hospitality of your community always make us feel at home. Every time without fail, ladies and gentlemen. This wonderful celebration would not be possible without the outstanding leadership with our good friend Teresa Tran and Ms. Phong Lee, who have tirelessly dedicated themselves for the last 3 decades. With their hard work, commitment, patience, have made a lasting impact for the community of Wollongong. In this occasion, I would like to express my heartfelt congratulations to the receiving the OAM award. Congratulations, Teresa and Phong. As we come together today to welcome the Lunar New Year, I hope everyone enjoy the festivity, the company, and the joy celebration bring. Wish you all a very prosperous and happy year ahead. Thank you. Kính thưa toàn thể quý vị, quý đồng hương ở Wollongong cũng như là tất cả các quý vị của Hội đồng Người Việt tị nạn Úc Châu đã đến từ Sydney. Thưa quý vị, lúc nào tôi cũng cảm thấy rất là ấm cúng và cái tinh thần đoàn kết nó hiện trở lại với Wollongong. Và rất là nhiều năm biết chị Teresa với anh Phong là hơn 3 thập niên thì có lẽ là không cần phải nói, hai anh chị đã là người dân và gầy công, bỏ công rất nhiều để cho cộng đồng chúng ta, nhất là ở Wollongong rất là lớn mạnh. Một cộng đồng nhỏ vì số người nhưng mà cái tiếng nói của Wollongong rất là mạnh mẽ trong suốt nhiều thập niên qua. Thành thật cảm ơn Teresa, chị Thủy và anh Phong cũng như là Chris. Thưa quý vị, cứ mỗi lần đến đây là mỗi lần tôi thấy những cái sự ấm cúng và càng ngày càng nhiều người đồng hương ở Sydney đến Wollongong, và tôi cũng mong rằng có những cái sự tham dự như là cô chị Thủy cũng đã tham dự rất là nhiều những cái sinh hoạt, nhất là về đấu tranh với cộng đồng chúng tôi ở Sydney. Xin cảm ơn quý vị và chúc quý vị nhiều sức khỏe và năm mới thật là an bình. Thành thật quý vị. Cảm ơn anh Duy. From the bottom of our hearts, thank you all for your kind speeches and wishes, and thank you for being here celebrating Tết with us tonight. Your presence here shows your valuable support to our small community. That's a great honor to us. Chúc mừng năm mới to you. Thank you. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
to make sure that we have available food. Thank you to all our ladies in the kitchen and to all of our waiters and waitresses, everybody that come here today. You are our friend, and I'm so grateful to have everyone stay back with us today. Thank you so much. We would like to thank all the singers and performers and dancers from Sydney and from Wollongong. And you have done a wonderful performance tonight. And to all the students and parents of the Vietnamese community languages, they have been rehearsing over 2 months every Saturday. So you may see the performance for 2 to 3 minutes, but they have been practicing over at least 3 months. And we'd like to thank you all the teachers who have been coming here to teach the children how to dance as well. And I would like to thank you, our beautiful dancing, Kim Trinh, please come here. Kim, you have done an amazing job. Kim, I don't think we can do any event without you. You are so professional, so detailed, and she always get a bit of emotional at the middle of the silence, but we understand because we went through a refugee and the journey we went through. I even cry sometimes, listen to Kim as well. Do you have any few words to our member today? I have said a lot already, haven't I? I think you're sick of me, of my voice, but hopefully I will see you again next year. Thank you. Thank you, Louise. You are a professional dancer too, by the way. Thank you. Yeah. Cảm ơn Kim nha. Và một lần nữa thì we hope that you enjoy the show tonight. That we worked really hard over the past few weeks, months to bring the show to you tonight. Và một lần nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn những bạn thường quân đã đóng góp cho cái buổi lễ ngày hôm nay. Cộng đồng không có bán vé vào cửa, chỉ có bán vé xổ số thôi. Thì cảm ơn quý đồng hương rất là nhiều. Chúng tôi cũng xin cảm ơn những anh chị em thiện nguyện để đến giúp trang trí cái hôn từ sáng và sẽ ở lại đây, cũng như các em thanh thiếu niên trường Việt ngữ, quý sơ, quý cô đã dạy cho các em múa hội cao niên, hội trung niên, và đặc biệt những chị đã múa trên đây thì chúng ta thấy các chị cũng phải tập luyện rất là nhiều sau những ngày đi làm vất vả. Đặc biệt là có anh âm thanh, anh Tuấn, sau Tuấn from Sydney, thank you. And I would like to thank you every single one of you for staying back tonight. I'm so grateful